Xin chào mọi người, tôi biết đây là một video cực kỳ vớ vẩn. Tuy nhiên nó là nội dung của một tiểu thuyết được viết bởi Gemini. Và well, đã là một tiểu thuyết do AI viết, cho nên là các thành phần của video này cũng phần lớn, có thể nói là gần 90% cái video này được làm bởi AI, trừ cái đoạn ghi âm này. Nên là thôi mọi người thông cảm của mình nhé. Dù sao thì các bạn cũng thử nghe thử xem nội dung của tiểu thuyết này liệu có hợp lý và phù hợp với sở thích của các bạn hay không. Còn bây giờ thì cùng bắt đầu nhé. Kỵ sĩ Cam, tập 1, hạt giống ma quái. Chương 1, bình minh tại New Eden. Ánh nắng đầu tiên của ngày mới xuyên qua những tấm kính trong suốt của tòa nhà chọc trời, chiếu rọi lên những khu vườn trên cao đang xanh tươi. New Eden City, thành phố của tương lai, nơi mà công nghệ sinh học và kiến trúc hiện đại hòa quyện thành một bức tranh hoàn hảo. Từ tầng 50 của Bệnh viện Công nghệ cao New Eden, Trần Minh Khang nhìn ra khung cảnh quen thuộc này với ánh mắt đầy tự hào. Bác sĩ Khang, ca phẫu thuật tiếp theo đã sẵn sàng, y tá Lan gọi từ phía sau. Minh Khang quay lại, gương mặt anh tươi sáng dù đã làm việc suốt đêm. Ở tuổi 28, anh đã là một trong những bác sĩ giỏi nhất của bệnh viện, được đồng nghiệp và bệnh nhân kính trọng vì tâm huyết và khả năng chuyên môn. Em Lan, hôm nay có gì đặc biệt không? Minh Khang vừa rửa tay vừa hỏi. Không có gì lạ, bác sĩ. Chỉ là từ hôm qua, số lượng bệnh nhân đến khám với triệu chứng lạ tăng lên đáng kể. Minh Khang nhớn mày. Với kinh nghiệm nhiều năm, anh luôn nhạy cảm với những dấu hiệu bất thường. Triệu chứng gì? Khó giải thích bác sĩ. Họ nói rằng có cảm giác thèm ăn trái cây một cách điên cuồng và cảm xúc trở nên khó kiểm soát. Trong phòng mổ, Minh Khang tập trung hoàn toàn vào ca phẫu thuật. Đôi tay anh vận động một cách chính xác, mỗi đường cắt đều được tính toán kỹ lưỡng. Đối với anh, y học không chỉ là nghề nghiệp mà là sứ mệnh, cứu chữa những sinh mạng, mang lại hy vọng cho những người đang đau khổ. Khi kết thúc ca mổ thành công, Minh Khang cảm thấy một niềm vui quen thuộc. Đây là lý do anh chọn y học, khả năng chữa lành, khả năng thay đổi cuộc đời một người bằng đôi tay và trái tim mình. New Eden City từ từ chìm vào đêm. Những ánh đèn LED trên các tòa nhà tạo ra những đường nét lung linh, trong khi các khu vườn trên cao được chiếu sáng nhẹ nhàng. Đây thực sự là một thành phố của tương lai, nơi mà con người và tự nhiên cùng tồn tại hài hòa. Nhưng trong bóng tối, những điều không ngờ đang âm thầm len lỏi. Chương 2, cơn sốt, virus Hesperides. 3 ngày sau, tình hình tại bệnh viện trở nên hỗn loạn. Bác sĩ Khang, cấp cứu. Tiếng y tá Lan vang lên trong hành lang. Minh Khang chạy vội đến phòng cấp cứu, nơi một cảnh tượng kỳ lạ đang diễn ra. Một người đàn ông trung tuổi đang co quay trên giường bệnh, da của ông dần chuyển sang màu cam kỳ lạ. Triệu chứng bắt đầu từ khi nào? Minh Khang hỏi trong khi kiểm tra. 2 giờ trước, ông ấy được đưa đến với triệu chứng co giật, nhưng màu da nó đang thay đổi theo từng phút. Minh Khang chưa bao giờ thấy hiện tượng này. Da bệnh nhân không chỉ truyền máu mà còn có những vết nổi lên như vỏ cam. Tim anh đập nhanh, đây không phải là bất kỳ bệnh nào anh từng biết. Lấy mẫu máu hay lập tức. Liên hệ với phòng thí nghiệm khẩn cấp. Trong vài giờ tiếp theo, tình hình trở nên tồi tệ hơn. Không chỉ một, mà hàng chục bệnh nhân được đưa đến với các triệu chứng tương tự. Điều kỳ lạ là tất cả họ đều có điểm chung. Đã chơi một ứng dụng trò chơi thực tế ảo mới có tên Fruit Paradise. Fruit Paradise là một ứng dụng game cực kỳ phổ biến trong giới trẻ New Eden City. Người chơi sử dụng kính thực tế ảo để thu hoạch các loại trái cây ảo trong thế giới thực. Game này đã thu hút hàng triệu người chơi chỉ trong vài tuần. Bác sĩ, kết quả xét nghiệm đã có. Y tá Lan trao cho Minh Khang một tệp báo cáo dày. Minh Khang đọc qua và mặt anh tái mét. Trong máu của tất cả bệnh nhân đều có một loại virus chưa từng được phát hiện. Virus này có khả năng thay đổi cấu trúc tế bào một cách đáng sợ. Virus Hesperides. Anh thì thầm tên virus theo báo cáo từ phòng thí nghiệm trung ương. Đêm đó tình hình trở nên kinh hoàng hơn nữa. Những bệnh nhân đầu tiên bắt đầu biến đổi hoàn toàn. Cơ thể họ phình to, da trở nên cứng như vỏ trái cây, và điều đáng sợ nhất, họ mất đi lý trí của con người. Bệnh nhân đầu tiên, ông đàn ông với làn da màu cam, đã biến thành một sinh vật khổng lồ giống như quả cam khổng lồ, có chân tay. Sinh vật này phá vỡ cửa kính của bệnh viện và lao ra ngoài đường phố, gây ra sự hoảng loạn trong toàn thành phố. Trong vài giờ, New Eden City chìm trong hỗn loạn.
Những Fruit Monsters, tên mà truyền thông đặt cho những sinh vật kỳ lạ này, xuất hiện khắp nơi. Có monster giống như quả táo khổng lồ với răng nanh sắc nhọn. Monster giống như quả nho có khả năng bắn những quả cầu tím và nhiều dạng khác nữa. Minh Khang đứng trên sân thượng bệnh viện, nhìn ra thành phố đang cháy bỏng dưới ánh lửa. Những tiếng hét, tiếng siren cảnh sát và tiếng gầm rú của các Fruit Monsters hòa lẫn thành một bản giao hưởng kinh hoàng. Làm sao có thể có chuyện này? Anh tự hỏi, tim đầy lo lắng cho những bệnh nhân và người dân vô tội. Chưa biết rằng cuộc đời anh sắp thay đổi hoàn toàn. Chương 3. Di sản của người cha. Để tìm hiểu về virus Hesperides, Minh Khang quyết định tìm đến nguồn gốc của nó. Anh nghĩ đến người cha mình, tiến sĩ Trần Minh Đức, một nhà khoa học nổi tiếng chuyên nghiên cứu về virus học và công nghệ sinh học. Cha anh đã biến mất một cách bí ẩn 10 năm trước, để lại chỉ một căn nhà cũ ở ngoại ô thành phố và vô số câu hỏi không lời đáp. Minh Khang lái xe đến căn nhà cũ. Trong đêm, ngôi nhà 2 tầng được bao quanh bởi một khu vườn đầy cây cối, giờ đây đã hoang vu vì không có người chăm sóc. Cha, con hy vọng cha đã để lại gì đó có thể giúp con cứu những người này, anh thì thầm khi bước vào ngôi nhà. Căn nhà bụi đầy nhưng vẫn còn những dấu vết của cuộc sống trước kia. Trên bàn làm việc của cha, Minh Khang tìm thấy những quyển sổ tay viết tay bằng chữ khó đọc. Dự án Hesperides, anh đọc từ một trang sổ, tim đập mạnh. Minh Khang lật từng trang và càng đọc anh càng sốc. Cha anh đã từng nghiên cứu về một loại virus có khả năng biến đổi cấu trúc tế bào dựa trên mã DNA của trái cây. Mục đích ban đầu là để tạo ra thực phẩm giàu dinh dưỡng hơn, nhưng dự án đã bị dừng lại vì những tác dụng phụ nguy hiểm. Không thể nào. Minh Khang rùng mình khi đọc đến đoạn cuối. Virus có thể lây qua sóng điện tử. Nếu rơi vào tay kẻ xấu, nó sẽ trở thành vũ khí sinh học khủng khiếp. Đột nhiên, anh nghe thấy tiếng động từ tầng hầm. Tim đập mạnh. Minh Khang cẩn thận bước xuống cầu thang gỗ cũ kỹ. Tầng hầm hóa ra là một phòng thí nghiệm hoàn chỉnh, được giấu kín dưới lớp bụi và tấm vải che phủ. Các thiết bị khoa học hiện đại được sắp xếp gọn gàng, và ở giữa phòng là một chiếc bàn với một hộp kim loại lạ. Minh Khang tiến đến chiếc hộp. Trên nó có khắc dòng chữ: chỉ dành cho Minh Khang, hãy sử dụng nó để bảo vệ những gì cha không thể bảo vệ. Bên trong hộp là một thiết bị kỳ lạ có hình dạng như chiếc đai với một khóa có hình quả cam. Kèm theo là một tờ giấy viết tay. Con trai, nếu con đọc được điều này, có nghĩa là dự án Hesperides đã bị lạm dụng. Đây là Driver Orange Lock Seed, thiết bị duy nhất có thể chống lại virus. Hãy sử dụng nó một cách khôn ngoan, cha yêu con. Chẳng hiểu driver này hoạt động như thế nào, nhưng Minh Khang cảm thấy đây có thể là chìa khóa để cứu thành phố. Anh đeo chiếc đai vào eo và cầm chiếc khóa cam trên tay. Đột nhiên, tiếng gầm thét từ bên ngoài vang lên. Một Fruit Monster khổng lồ có dạng quả dứa đang phá hủy những ngôi nhà xung quanh. Không còn lựa chọn nào khác, Minh Khang quyết tâm đưa chiếc khóa cam vào driver. Oren. Một giọng nói máy vang lên từ driver. Ánh sáng cam rực rỡ bao trùm toàn thân Minh Khang. Cơ thể anh biến đổi, một bộ giáp màu cam bao bọc khắp người. Trên đầu là chiếc mũ với hình dạng giống quả cam, trên ngực là biểu tượng cam cách điệu. Kamen Rider Orange đã ra đời. Chương 4. Trái cam rực lửa. Minh Khang giờ đây là Kamen Rider Orange, bước ra khỏi ngôi nhà với cảm giác hoàn toàn mới lạ. Cơ thể anh tràn đầy năng lượng, mọi giác quan đều được tăng cường đáng kể. Fruit Monster dứa đang tàn phá khu vực. Những chiếc gai sắc nhọn của nó có thể đâm xuyên qua tường bê tông. Một gia đình đang hoảng sợ, trốn trong căn nhà sắp bị phá hủy. Tôi phải cứu họ, Minh Khang nghĩ trong đầu và lao về phía Monster. Những bước chạy đầu tiên của anh không ổn định. Sức mạnh mới khiến anh chạy quá nhanh, suýt đâm vào một cái cây. Nhưng bản năng bác sĩ luôn muốn cứu người, giúp anh tập trung lại. Ê, quái vật kia! Minh Khang hét lên để thu hút sự chú ý của Monster. Fruit Monster dứa quay lại, đôi mắt đỏ rực nhìn chằm chằm vào Kamen Rider Orange. Nó gầm thét và lao đến, những chiếc gai sắc nhọn chĩa về phía anh. Minh Khang lúng túng né tránh. Một chiếc gai cạo qua mũ bảo hiểm của anh, tạo ra tia lửa điện. Anh lăn người để tránh, tim đập rội rã vì sợ hãi và hứng thấn. Làm sao tôi có thể chiến đấu với con vật này? Anh tự hỏi. Đột nhiên, từ driver xuất hiện một thanh kiếm với lưỡi dao màu cam sáng bóng. Kamen Rider Orange bản năng nắm lấy thanh kiếm và ngay lập tức cảm thấy một luồng năng lượng chạy qua người.
Fruit Monster dứa lao đến lần nữa, nhưng lần này Minh Khang đã sẵn sàng. Anh cầm kiếm chặn lại, thanh kiếm cam phát sáng và chặt đứt những chiếc gai. Được rồi, anh hét lên, tự tin hơn, trận chiến trở nên cân bằng hơn. Minh Khang học được cách sử dụng tốc độ và sức mạnh mới. Thanh kiếm cam của anh có thể chặt qua những chiếc gai cứng như thép của Monster. Nhưng Monster cũng không dễ bị đánh bại. Nó xoay người, sử dụng toàn bộ cơ thể như một cái búa khổng lồ để đập xuống Kamen Rider Orange. Minh Khang lùi lại, đang tìm cách tấn công quyết định. Anh nhớ đến những bệnh nhân trong bệnh viện. Họ đã từng là con người bình thường trước khi bị virus biến đổi. Tôi phải cứu nó, không phải giết nó, anh quyết tâm. Driver Orange bỗng phát sáng mạnh hơn, như thể đã cảm nhận được ý định của Minh Khang. Thanh kiếm cam trở nên trong suốt, tỏa ra ánh sáng ấm áp. Orange Healing Slash, giọng máy từ Driver vang lên. Minh Khang lao lên, thanh kiếm chém một đường cong hoàn hảo qua cơ thể của Monster. Không phải là một đòn tấn công, mà như một ca phẫu thuật chính xác. Ánh sáng cam bao trùm Monster, và từ từ, cơ thể khổng lồ của nó co lại. Fruit Monster dứa biến mất, để lại một người đàn ông đang nằm bất tỉnh trên đất. Minh Khang vội chạy đến kiểm tra. Người đàn ông vẫn còn sống, và quan trọng hơn, anh ta đã trở lại dạng con người bình thường. Tôi đã làm được, Minh Khang thở phào, cảm thấy một niềm vui to lớn. Driver Orange không chỉ cho anh sức mạnh chiến đấu, mà còn có khả năng chữa lành, điều hoàn toàn phù hợp với bản tính bác sĩ của anh. Nhưng khi anh nhìn lên bầu trời, ánh lửa từ những nơi khác trong thành phố vẫn đang bốc lên. Cuộc chiến mới chỉ bắt đầu. Chương 5. Kết nối định mệnh. 2 ngày sau trận chiến với Monster dứa, Minh Khang vẫn đang cố gắng hiểu rõ hơn về sức mạnh của mình. Anh quay trở lại bệnh viện để tiếp tục công việc, nhưng tình hình thành phố ngày càng tồi tệ. Số lượng Fruit Monster xuất hiện ngày một nhiều, và lực lượng an ninh thành phố bất lực trước chúng. Quân đội đã được huy động, nhưng vũ khí thông thường gần như vô dụng trước những sinh vật biến đổi này. Minh Khang đang điều trị cho một bệnh nhân từng bị nhiễm virus, nhưng may mắn được anh cứu khi điện thoại rung lên. Một số lạ. Alo? Kamen Rider Orange. Một giọng nữ trẻ nói qua máy khiến Minh Khang giật mình. Ai đó? Làm sao cô biết? Không quan trọng là tôi biết cách giúp anh. Gặp tôi ở công viên trung tâm thành phố, 8 giờ tối nay, đến một mình. Cuộc gọi kết thúc, để lại Minh Khang đầy thắc mắc. Có ai đó đã biết về danh tính Kamen Rider của anh? Liệu đây có phải là bẫy? Tối đến, Minh Khang quyết định đến công viên. Nơi này từng là một địa điểm đẹp với nhiều cây xanh và hồ nước, nhưng giờ đây hoang vắng vì tình hình an ninh. Dưới ánh đèn mờ, anh thấy một cô gái trẻ khoảng 25 tuổi đang ngồi trên ghế đá. Cô có mái tóc đen dài, đôi mắt thông minh và đang cầm một chiếc laptop. Anh đến rồi, Trần Minh Khang, cô gái nói mà không nhìn lên. Cô là ai? Làm sao cô biết tên tôi? Cô gái cuối cùng cũng nhìn lên, mỉm cười. Tôi tên Mai Anh, tôi là một hacker và tôi đã theo dõi anh từ đêm anh biến thành Kamen Rider Orange lần đầu. Minh Khang căng thẳng. Theo dõi? Với mục đích gì? Để giúp anh. Mai Anh mở laptop, màn hình hiện lên những dữ liệu phức tạp. Tôi đã nghiên cứu về virus Hesperus trong suốt 2 năm qua. Tôi biết rằng có một tổ chức đứng sau tất cả này. Tổ chức gì? Chưa rõ tên, nhưng họ đã lên kế hoạch từ rất lâu. Việc phát tán virus qua ứng dụng game chỉ là bước đầu. Họ có mục đích lớn hơn. Mai Anh quay màn hình laptop về phía Minh Khang. Trên đó là những biểu đồ và dữ liệu cho thấy sự lây lan của virus theo một pattern có tổ chức. Nhìn này, virus không lây lan ngẫu nhiên. Nó được định hướng để tấn công những khu vực cụ thể, những nhóm người cụ thể. Đây không phải tai nạn, mà là một cuộc thử nghiệm quy mô lớn. Minh Khang cảm thấy lạnh gáy. Thử nghiệm gì? Tôi nghi ngờ họ đang thử nghiệm khả năng kiểm soát con người thông qua virus. Và Mai Anh ngập ngừng. Và gì? Tôi tin rằng có người khác cũng có sức mạnh như anh. Có thêm những Kamen Rider khác. Đúng lúc đó, tiếng nổ lớn vang lên từ phía trung tâm thương mại. Một Fruit Monster khổng lồ có dạng quả cherry đôi đang tấn công mọi người. Tôi phải đi. Minh Khang đứng dậy. Đợi. Mai Anh đưa anh một chiếc tai nghe nhỏ. Đeo cái này, tôi sẽ hỗ trợ anh từ xa. Minh Khang biến hình thành Kamen Rider Orange và lao đến hiện trường. Monster Cherry có khả năng bắn những quả cầu đỏ có tính ăn mòn cao, khiến anh phải liên tục né tránh. Kamen Rider Orange, tôi đã phân tích monster này. Giọng Mai Anh vang lên qua tai nghe. Điểm yếu của nó ở phần thân giữa hai quả cherry.
anh cần tấn công vào đó. Hiểu rồi. Nhưng trước khi anh kịp hành động, một bóng đen lao xuống từ trên cao. Một Kamen Rider khác với giáp màu vàng chanh và thanh diều điện tử trên tay. Kamen Rider Lemon, Mai Anh thì thầm qua tai nghe, giọng căng thẳng. Kamen Rider Lemon không tấn công Monster, mà lại chĩa diều về phía Kamen Rider Orange. Sức mạnh Rider quá nguy hiểm, Kamen Rider Lemon nói bằng giọng lạnh lùng. Nó phải bị tiêu diệt. Minh Khang sốc. Tại sao một Kamen Rider khác lại muốn tấn công anh? Trước khi anh kịp phản ứng, Kamen Rider Lemon đã lao đến với thanh diều điện tử phát sáng. Cuộc chiến giữa hai Kamen Rider bắt đầu trong khi Monster Cherry vẫn đang tiếp tục tàn phá xung quanh. Tập 2. Bí mật và liên minh. Chương 6. Cuộc điều tra. Trận chiến giữa Kamen Rider Orange và Kamen Rider Lemon diễn ra dữ dội. Thanh diều điện tử của Lemon liên tục chém xuống, buộc Orange phải dùng thanh kiếm cam để đỡ. Tại sao anh lại tấn công tôi? Minh Khang hỏi qua hệ thống giao tiếp. Sức mạnh Rider là nguyên nhân gây ra thảm họa này. Lemon trả lời lạnh lùng. Nó phải bị xóa bỏ khỏi thế giới. Không, anh hiểu nhầm rồi. Tôi đang dùng sức mạnh này để cứu người. Nhưng Lemon không nghe. Anh ta tiếp tục tấn công với quyết tâm tiêu diệt Orange. Trong lúc đó, Monster Cherry đang tận dụng cơ hội để tấn công những người dân đang trốn tránh. Orange, anh phải chấm dứt trận đấu này. Mai Anh la lên qua tai nghe. Có nhiều người đang gặp nguy hiểm. Minh Khang đẩy Lemon ra xa bằng một đòn thúc mạnh. Chúng ta có thể tranh luận sau. Bây giờ hãy cứu những người vô tội trước. Kamen Rider Lemon dừng lại, nhìn về phía Monster Cherry đang tấn công một gia đình. Có vẻ như trong anh ta vẫn còn lương tri con người. Hãy cứu họ trước, Lemon cuối cùng nói. Nhưng sau đó, tôi sẽ tiêu diệt anh. Hai Rider tạm thời ngừng chiến và cùng nhau đối phó với Monster Cherry. Kamen Rider Orange dùng tốc độ để đánh lạc hướng, trong khi Kamen Rider Lemon dùng sức mạnh thuần túy để tấn công. Bây giờ, Minh Khang hét lên khi nhìn thấy cơ hội. Cả hai Rider cùng lao lên. Orange dùng Orange Healing Slash chém vào điểm yếu giữa hai quả cherry, trong khi Lemon dùng diều điện tử để cố định Monster. Ánh sáng cam bao trùm và Monster từ từ thu nhỏ lại thành một người phụ nữ trung niên. Sau khi cứu được nạn nhân, Kamen Rider Lemon quay lại nhìn Orange. Lần này anh may mắn, nhưng tôi sẽ quay lại. Anh ta biến mất vào bóng đêm để lại Minh Khang đầy thắc mắc. Ngày hôm sau, Minh Khang và Mai Anh gặp nhau tại một quán cà phê nhỏ ở ngoài ô thành phố. Nơi này vắng người, phù hợp để thảo luận những vấn đề bí mật. Tôi đã tìm hiểu về Kamen Rider Lemon. Mai Anh mở laptop và chỉ vào màn hình. Hắn ta xuất hiện lần đầu cách đây một tuần, cùng thời điểm với anh, nhưng thái độ của hắn hoàn toàn khác. Có vẻ như anh ta có thành kiến với sức mạnh Rider, Minh Khang nói, vẫn còn băn khoăn về cuộc gặp tối qua. Đó không phải điều quan trọng nhất. Mai Anh nghiêm mặt. Tôi đã truy vết được nguồn gốc của ứng dụng Fruit Paradise. Cô quay màn hình laptop, trên đó hiện ra thông tin về một công ty tên Eden Technologies. Eden Technologies được thành lập 3 năm trước bởi một nhóm nhà khoa học ẩn danh. Họ chuyên phát triển các công nghệ sinh học và thực tế ảo. Fruit Paradise chỉ là một trong nhiều sản phẩm của họ. Minh Khang đọc qua thông tin. Còn ai đứng sau công ty này? Đó là vấn đề. Tất cả thông tin về ban lãnh đạo đều bị mã hóa, nhưng tôi có một số manh mối. Mai Anh chỉ vào một dòng code phức tạp. Trong hệ thống của họ, tôi tìm thấy những tham chiếu đến dự án Hesperides, chính dự án mà cha anh từng nghiên cứu. Tim Minh Khang đập mạnh. Có nghĩa là họ đã lấy cắp nghiên cứu của cha tôi? Hoặc tệ hơn, Mai Anh nhìn anh nghiêm túc. Có thể cha anh đã từng là thành viên của tổ chức này. Minh Khang cảm thấy như có ai đó vừa đấm vào bụng mình. Người cha mà anh luôn kính trọng, người đã dành cả đời để nghiên cứu y học nhằm cứu người, có thể đã tham gia vào một âm mưu tàn độc như thế này. Không thể được. Cha tôi không phải là người như vậy. Tôi hy vọng là như vậy, Mai Anh nói nhẹ. Nhưng chúng ta cần tìm hiểu sự thật. Tôi đã định vị được một trong những phòng thí nghiệm của Eden Technologies. Cô chỉ vào một tọa độ trên bản đồ. Ở đây, dưới khu công nghiệp phía đông thành phố. Đêm nay chúng ta sẽ đột nhập vào đó. Chương 7. Đối đầu với kỵ sĩ tranh. Đêm đó, Minh Khang và Mai Anh đến khu công nghiệp phía đông. Khu vực này từng là trung tâm sản xuất của thành phố, nhưng giờ đây nhiều nhà máy đã đóng cửa vì tình hình bất ổn. Tọa độ mà Mai Anh cung cấp dẫn họ đến một tòa nhà có vẻ bỏ hoang.
Bên ngoài không có biển hiệu gì, nhưng các thiết bị an ninh hiện đại cho thấy đây không phải nơi thông thường. Hệ thống bảo mật khá tinh vi, Mai Anh nói trong khi hack các camera an ninh, nhưng không phải vấn đề với tôi. Họ lẻn vào tòa nhà. Bên trong, thay vì cảnh tượng hoang tàn, họ thấy một phòng thí nghiệm hiện đại với đầy đủ thiết bị. Nhìn này, Minh Khang chỉ vào một dây ống nghiệm chứa chất lỏng màu xanh lá. Virus Hesperides ở dạng thô. Mai Anh đang download dữ liệu từ máy tính trung tâm khi báo động vang lên. Chúng ta bị phát hiện rồi. Đột nhiên, các cánh cửa khóa lại và từ loa phát ra một giọng nói lạnh lùng. Chào mừng các khách không mời đến phòng thí nghiệm số 7. Một hình ảnh hologram xuất hiện, một người đàn ông trung tuổi mặc áo blouse trắng, đôi mắt sắc lạnh đằng sau cặp kính dày. Tôi là tiến sĩ Cyrus, người điều hành dự án Hesperides, và tôi đã chờ đợi cuộc gặp này từ lâu, con trai của Trần Minh Đức. Minh Khang giật mình. Ông biết cha tôi? Biết ư? Chúng tôi đã từng là đối tác. Ông ấy là một trong những người tạo ra virus Hesperides. Không thể nào. Sự thật thường đau đớn cậu bé, tiến sĩ Cyrus cười lạnh. Nhưng ông ấy đã phản bội chúng tôi ở phút chót, phá hủy một phần dữ liệu và biến mất. Thật may là ông ấy đã để lại một món quà cuối cùng. Ông ta nói về cái gì? Mai Anh thì thầm. Đột nhiên, các bức tường mở ra và từ bóng tối bước ra Kamen Rider Lemon với thanh diều điện tử đã được kích hoạt. Tôi đã nói rằng sẽ quay lại. Lemon nói. Kamen Rider Lemon, tiến sĩ Cyrus giải thích. Một trong những thành công lớn nhất của chúng tôi, cậu ấy đã tự nguyện tham gia thí nghiệm để có được sức mạnh chống lại virus Hesperides. Minh Khang hiểu ra, anh cũng muốn cứu mọi người, phải không? Nhưng cậu ấy đã bị chúng tôi thuyết phục rằng sức mạnh Rider chính là nguồn gốc của vấn đề. Cyrus tiếp tục. Và nhiệm vụ của cậu ấy là tiêu diệt tất cả những Rider khác. Kamen Rider Lemon lao đến, nhưng lần này, Minh Khang đã hiểu ra mục đích thực sự của anh ta. Anh biến hình thành Kamen Rider Orange và đỡ đòn tấn công. Anh đã bị lợi dụng. Orange hét lên, họ đang dùng anh để tiêu diệt những người có thể cản trở kế hoạch của họ. Im lặng, sức mạnh này là nguyên nhân của mọi thứ. Không, virus Hesperides mới là nguyên nhân, và sức mạnh Rider là cách duy nhất để chống lại nó. Cuộc chiến diễn ra khốc liệt hơn lần trước. Lemon đã được huấn luyện bài bản. Mỗi đòn tấn công đều nhắm vào những điểm yếu của Orange. Nhưng Minh Khang không muốn làm tổn thương anh ta. Anh biết rằng Lemon cũng chỉ là một nạn nhân. Mai Anh, cô tìm được gì chưa? Anh hỏi qua tai nghe trong khi né một đòn dìu. Đang tìm. Có rồi. Kamen Rider Lemon tên thật là Nguyễn Thanh Tùng, 26 tuổi, từng là một kỹ sư phần mềm. Em trai anh ấy đã chết trong một vụ thử nghiệm Rider thất bại 6 tháng trước. Minh Khang hiểu ra, anh ta đổ lỗi cho sức mạnh Rider vì nó đã cướp đi người thân của anh ta. Orange dừng tấn công và hạ thanh kiếm xuống. Tôi hiểu nỗi đau của anh, nhưng việc tiêu diệt tôi sẽ không đưa em trai anh trở lại. Kamen Rider Lemon do dự, thanh diều trong tay run rẩy. Thay vào đó, hãy giúp tôi ngăn chặn những người thực sự chịu trách nhiệm. Orange tiếp tục. Hãy cùng tôi cứu những người khác khỏi số phận như em trai anh. Chương 8. Vết sẹo quá khứ. Kamen Rider Lemon dừng tấn công. Thanh diều điện tử trong tay từ từ tắt đi. Sự do dự trong lời nói của anh cho thấy những gì Orange vừa nói đã chạm đến trái tim anh. Em trai tôi. Lemon thì thầm. Nó tin tưởng vào sức mạnh Rider. Nó nghĩ rằng mình có thể trở thành một người hùng. Và em ấy đã hy sinh để bảo vệ những người khác, phải không? Minh Khang nói nhẹ nhàng. Đó không phải là lỗi của sức mạnh Rider, mà là lỗi của những kẻ đã lợi dụng lòng tốt của em ấy. Hình ảnh hologram của tiến sĩ Cyrus vẫn đang quan sát, nụ cười lạnh lùng trên môi. Thật cảm động, nhưng cuộc trò chuyện này đã đủ rồi. Các robot bảo vệ bắt đầu xuất hiện từ khắp nơi trong phòng thí nghiệm, vây quanh hai Rider. Lemon, anh vẫn có thể thực hiện nhiệm vụ của mình, Cyrus nói. Tiêu diệt Orange và nhận lấy phần thưởng, công thức để hồi sinh em trai anh. Kamen Rider Lemon giật mình. Anh có thể đưa em tôi trở lại. Với công nghệ hiện tại, chúng tôi có thể tái tạo bất kỳ ai, chỉ cần anh hoàn thành nhiệm vụ. Minh Khang cảm thấy tim mình đau nhói. Anh hiểu sự cám dỗ đó. Nếu có thể cứu sống một người thân, có bao nhiêu người sẵn sàng làm bất cứ điều gì. Đó là lời nói dối, Orange nói. Họ chỉ đang lợi dụng nỗi đau của anh. Người chết không thể sống lại, nhưng chúng ta có thể sống để tôn vinh ký ức của họ. Lemon run rẩy cầm lại thanh diều. Nhưng nếu có cơ hội...
Thì em trai anh có muốn anh trở thành kẻ sát nhân để cứu mình không? Minh Khang hỏi. Anh nghĩ em ấy sẽ hạnh phúc khi biết anh đã giết những người vô tội. Trong khoảnh khắc im lặng, những ký ức về em trai hiện lên trong đầu Lemon. Cậu bé luôn mỉm cười, luôn tin vào điều tốt đẹp, luôn muốn giúp đỡ mọi người. Tung à, Lemon thì thầm tên em mình. Em sẽ không muốn anh trở thành quái vật. Anh ta quay lại nhìn các robot đang tiến đến. Được rồi Orange, lần này chúng ta cùng chiến đấu. Kamen Rider Lemon, tiến sĩ Sirius gầm lên. Anh đang phá hủy cơ hội duy nhất để cứu em trai mình. Không, Lemon nói kiên quyết. Tôi đang tôn vinh em tôi bằng cách làm những gì em ấy sẽ làm, bảo vệ những người vô tội. Trận chiến bắt đầu. Hai Rider phối hợp ăn ý, Orange dùng tốc độ và khả năng chữa lành, Lemon dùng sức mạnh và thanh diều điện tử để phá hủy các robot. Mai Anh, tình hình thế nào? Minh Khang hỏi trong khi chém đôi một robot. Tôi đã copy được hết dữ liệu và tôi tìm thấy điều gì đó quan trọng về cha anh. Gì vậy? Cha anh không phải phản bội họ. Ông ấy đã phát hiện ra mục đích thật sự của dự án Hesperides và cố gắng ngăn chặn nó. Minh Khang cảm thấy nhẹ lòng. Người cha mà anh kính trọng không phải là kẻ phản bội. Nhưng có một điều nữa, Mai Anh tiếp tục. Tiến sĩ Sirius không chỉ muốn thử nghiệm virus, ông ta có một kế hoạch lớn hơn nhiều. Sau khi tiêu diệt hết robot, hai Rider đứng trước hologram của tiến sĩ Sirius. Các người đã thắng trận đấu này, Sirius nói, nhưng cuộc chiến thật sự mới chỉ bắt đầu. Các người sẽ sớm hiểu ra tầm vĩ đại của dự án này. Hình ảnh hologram biến mất và hệ thống tự hủy của phòng thí nghiệm bắt đầu hoạt động. Chúng ta phải chạy ngay. Mai Anh hét lên. Ba người chạy thoát khỏi tòa nhà trước khi nó nổ tung trong một tiếng nổ lớn. Nhưng trong tay Mai Anh là một ổ USB chứa đầy dữ liệu quan trọng. Cuối cùng chúng ta cũng có manh mối, cô nói. Kamen Rider Lemon nhìn Orange. Tôi xin lỗi vì đã cố giết anh. Tôi đã để nỗi đau che mờ lý trí. Không sao, Orange trả lời. Chúng ta đều chỉ muốn bảo vệ những gì quan trọng với mình. Vậy bây giờ chúng ta làm gì? Minh Khang nhìn về phía thành phố đang chìm trong ánh lửa từ các cuộc tấn công của Fruit Monster. Chúng ta sẽ ngăn chặn tiến sĩ Sirius và cứu thành phố này. Chương 9. Tình thế bắt buộc. 3 ngày sau vụ đột nhập phòng thí nghiệm, tình hình tại New Eden City trở nên tồi tệ hơn bao giờ hết. Số lượng Fruit Monster không chỉ tăng lên mà còn tiến hóa, trở nên mạnh mẽ và thông minh hơn. Mai Anh phân tích dữ liệu từ ổ USB trong căn cứ tạm thời của họ, phòng thí nghiệm cũ của cha Minh Khang. Tôi hiểu ra rồi, cô nói, mặt tái mét. Virus Hesperides có thể tiến hóa, những monster đầu tiên chỉ là giai đoạn alpha. Giờ chúng đã phát triển thành beta và sắp lên gamma. Điều đó có nghĩa là gì? Thanh Tùng, tên thật của Kamen Rider Lemon, hỏi. Anh đã bỏ mask và tiết lộ danh tính với nhóm. Monster Gamma sẽ có trí thông minh như con người, nhưng với sức mạnh và khả năng đặc biệt của trái cây, chúng sẽ không còn là quái vật mù quáng nữa mà trở thành một quân đoàn có tổ chức. Minh Khang cảm thấy lo lắng. Chúng ta phải ngăn chặn điều đó. Vấn đề là làm sao? Mai Anh chỉ vào màn hình. Theo dữ liệu này, có một Master Control Center điều khiển tất cả virus. Nếu phá hủy được nó, chúng ta có thể ngăn chặn quá trình tiến hóa. Ở đâu? Dưới lòng thành phố, trong hệ thống tàu điện ngầm cũ đã bị bỏ hoang. Nhưng trước khi họ kịp lên kế hoạch, báo động trên toàn thành phố vang lên. Trên các màn hình công cộng xuất hiện hình ảnh một Fruit Monster khổng lồ, không giống bất cứ con nào trước đây. Đó là một monster có dạng quả King Fruit, sự kết hợp của nhiều loại trái cây khác nhau. Nó cao gần 50 mét, có sức mạnh khủng khiếp và dường như có trí tuệ. Monster Gamma đầu tiên, Mai Anh thì thầm. King Fruit Monster đang tiến về trung tâm thành phố. Mọi thứ trên đường đi của nó đều bị phá hủy. Quân đội và cảnh sát đã triển khai, nhưng vũ khí của họ không gây được tổn thương gì. Chúng ta phải ngăn nó. Minh Khang đứng dậy. Nhưng con quái vật này quá mạnh, Thanh Tùng lo lắng. Với sức mạnh của chúng ta hiện tại, có lẽ không thể đánh bại nó. Vậy thì chúng ta phải thử. Minh Khang kiên quyết. Không thể để nó tàn phá thành phố. Khi hai Rider đến hiện trường, King Fruit Monster đang đối mặt với một đại đội xe tăng. Những viên đạn pháo bắn vào cơ thể nó như đánh vào bông. Orange, Lemon, hai driver cùng kêu lên khi họ biến hình. Cuộc chiến bắt đầu, nhưng ngay từ đầu đã rõ ràng họ đang ở thế yếu. King Fruit Monster có thể sử dụng khả năng của nhiều loại trái cây khác nhau, bắn axit như chanh, lạo giá lớp cứng như dừa,
và phóng những mũi tên sắc như lá dứa. Orange và Lemon cố gắng phối hợp, nhưng sức mạnh chênh lệch quá lớn. Một đòn đánh của Monster đã hất tung cả hai Rider xa hàng chục mét. Không thể nào. Thanh Tùng nằm trên đất, Driver Lemon bị nứt. Minh Khang cũng không khá gì hơn. Driver Orange của anh báo hiệu năng lượng sắp cạn kiệt. King Fruit Monster tiến đến, chuẩn bị kết liễu hai Rider. Những người dân xung quanh hoảng sợ bỏ chạy, nhưng không có nơi nào để trốn. Tôi không thể để nó giết những người vô tội. Minh Khang cố gắng đứng dậy, dù cơ thể đầy thương tích. Anh đừng có liều lĩnh, Thanh Tùng nói. Chúng ta cần tìm cách khác. Nhưng không còn thời gian. King Fruit Monster nâng một chiếc xe buýt lên cao, chuẩn bị ném xuống một nhóm trẻ em đang trốn trong một tòa nhà. Không còn lựa chọn nào khác, Minh Khang sử dụng tất cả năng lượng còn lại để lao đến. Anh đỡ chiếc xe buýt bằng thân mình, nhưng sức nặng khổng lồ đè anh xuống đất. Orange! Thanh Tùng hét lên. Đúng lúc đó, điều kỳ diệu xảy ra. Driver Orange và Driver Lemon cùng phát sáng, tạo ra một luồng ánh sáng kết nối với nhau. Citrus Combination. Một giọng nói mới vang lên từ cả hai Driver. Minh Khang và Thanh Tùng cảm thấy sức mạnh mới tuôn chảy qua người. Không còn là Orange và Lemon riêng lẻ, họ đã hợp nhất thành một sức mạnh mới. Citrus Rider. Họ cùng hét lên. Với sức mạnh kết hợp, họ cuối cùng có thể đấu ngang với King Fruit Monster. Thanh kiếm cam và dìu điện tử tranh hợp nhất thành một vũ khí mới, Citrus Blade. Citrus Fusion Slash, đòn tấn công kết hợp xuyên thủng cơ thể khổng lồ của Monster. Ánh sáng cam và tranh bao trùm, và King Fruit Monster từ từ tan biến, để lại một nhóm người bình thường đã bị virus biến đổi. Chúng ta làm được rồi, Minh Khang thở phào. Nhưng thử thách lớn nhất vẫn đang chờ họ ở phía trước. Chương 10. Xảo huyệt. Sau trận chiến với King Fruit Monster, Mai Anh sử dụng dữ liệu thu thập được để phân tích sóng phát ra khi Monster bị tiêu diệt. Tôi đã định vị được Master Control Center, cô báo cáo. Chính xác như dự đoán, nó nằm trong hệ thống tàu điện ngầm cũ, ở độ sâu 200 mét dưới lòng đất. Minh Khang và Thanh Tùng nhìn xuống bản đồ. Hệ thống tàu điện ngầm New Eden City được xây dựng 20 năm trước nhưng bị bỏ hoang do vấn đề tài chính. Giờ đây nó trở thành nơi hoàn hảo để che giấu một phòng thí nghiệm bí mật. Đó chắc chắn sẽ là một cạm bẫy, Thanh Tùng nói. Họ biết chúng ta sẽ đến. Nhưng chúng ta không có lựa chọn nào khác, Minh Khang trả lời. Nếu không ngăn chặn họ, toàn bộ thành phố sẽ bị biến thành Fruit Monster. Ba người lên kế hoạch tỉ mỉ. Mai Anh sẽ ở lại trên mặt đất để hỗ trợ kỹ thuật, trong khi hai Rider đi sâu vào lòng đất. Lối vào hệ thống tàu điện ngầm cũ nằm ở một góc tối của công viên trung tâm. Cửa sắt rỉ sét, nhưng bên trong vẫn còn điện và ánh sáng. Có vẻ như họ đã cải tạo nơi này, Minh Khang nói khi nhìn thấy các thiết bị hiện đại được lắp đặt dọc theo đường ray. Khi họ đi sâu hơn, cảnh tượng càng trở nên kỳ lạ. Những đường hầm tàu điện được mở rộng thành các phòng thí nghiệm lớn. Trong đó có hàng chục bình thủy tinh chứa các mẫu virus khác nhau. Chúa ơi! Thanh Tùng thì thầm khi nhìn thấy một phòng đầy những con Fruit Monster đang bị giam giữ. Họ đang nuôi chúng. Không chỉ nuôi, Minh Khang chỉ vào một góc khác, nơi có những con Monster đang được làm thí nghiệm. Họ đang nghiên cứu cách làm cho chúng mạnh hơn. Mai Anh liên lạc qua tai nghe, các anh phải cẩn thận. Tôi phát hiện có rất nhiều sóng năng lượng lạ phát ra từ phía sâu hơn, có thể là những Monster cấp cao. Họ tiếp tục đi sâu hơn, qua những hành lang dài với ánh sáng huỳnh quang lạnh lẽo. Càng đi sâu, họ càng thấy nhiều phòng thí nghiệm hơn. Một số phòng chứa những người bình thường đang bị giam giữ. Có lẽ là những đối tượng thí nghiệm sắp tới. Chúng ta phải cứu họ, Minh Khang nói. Nhưng nếu chúng ta làm ồn, sẽ bị phát hiện. Thanh Tùng do dự, tôi không thể bỏ mặc những người vô tội. Minh Khang biến thành Kamen Rider Orange và cẩn thận phá khóa các phòng giam. Những người bị giam phần lớn là thanh niên, hoảng sợ khi thấy Rider. Đừng sợ, chúng tôi đến cứu các bạn, anh nói nhẹ nhàng. Đi theo lối này để ra ngoài, và đừng nhìn lại. Khi những người bị giam đã thoát ra, hai Rider tiếp tục hành trình. Cuối cùng, họ đến được trung tâm của cả hệ thống, một không gian khổng lồ, từng là ga tàu chính, giờ được cải tạo thành một phòng thí nghiệm siêu hiện đại. Ở giữa phòng là một máy tính khổng lồ, được bao quanh bởi hàng trăm màn hình. Trên các màn hình hiển thị bản đồ thành phố với những điểm đỏ, vị trí của từng Fruit Monster. Master Control Center. Minh Khang thì thầm.
nhưng họ không phải là những người đầu tiên đến đây. Tiến sĩ Sirius đang đứng trước máy tính, mặc bộ đồ bảo hộ trắng và đeo găng tay cao su. Chào mừng đến với trái tim của dự án Hesperides. Sirius quay lại, nụ cười lạnh lùng trên môi. Tôi đã chờ các người đến đây. Tất cả kết thúc ở đây, Kamen Rider Orange nói, rút thanh kiếm cam giá. Kết thúc? Sirius cười lớn. Không, đây mới chỉ là khởi đầu. Các người có biết tôi đã tạo ra bao nhiêu monster không? Ông ta bấm một nút trên máy tính. Các màn hình hiển thị con số 50.000 monster đang hoạt động trên khắp thành phố và con số đang tăng lên từng phút. 50.000. Thanh Tùng choáng váng. Và tất cả đều đang tiến hóa thành cấp Gamma. Trong vòng 24 giờ nữa, New Eden City sẽ trở thành thành phố của những sinh vật hoàn hảo, không còn con người yếu đuối nào cả. Ông điên rồi, Minh Khang hét lên. Điên ư? Sirius mỉm cười. Tôi đang tạo ra một thế giới lý tưởng. Chỉ những ai mạnh mẽ, thích nghi được mới có quyền sống. Đó là quy luật tự nhiên. Còn những người vô tội thì sao? Trẻ em, người già, người bệnh. Họ sẽ được cải thiện thành những sinh vật mạnh mẽ hơn, hoặc họ sẽ bị loại bỏ. Đó là giá phải trả cho sự tiến hóa. Minh Khang cảm thấy tức giận bùng lên. Là một bác sĩ, anh đã dành cả đời để cứu chữa những người yếu đuối, bệnh tật. Triết lý của Sirius đi ngược lại mọi thứ anh tin tưởng. Chúng tôi sẽ không để ông làm điều đó. Cả hai Rider lao đến, nhưng Sirius bấm một nút khác. Từ khắp nơi trong phòng, hàng chục robot bảo vệ cấp cao xuất hiện, vây quanh họ. Các người nghĩ tôi không chuẩn bị sẵn sàng sao? Sirius cười. Đây là xảo huyệt của tôi. Mọi thứ đều trong tầm kiểm soát. Trận chiến cuối cùng sắp bắt đầu. Tập 3. Sự thật và sự lựa chọn. Chương 11. Tiến sĩ Sirius và thế giới lý tưởng. Cuộc chiến trong Master Control Center diễn ra khốc liệt. Những robot bảo vệ của Sirius không chỉ đông về số lượng mà còn được trang bị công nghệ tiên tiến, có thể bắn các tia laser và tạo ra lá chắn năng lượng. Kamen Rider Orange và Layman phối hợp chiến đấu, sử dụng kỹ thuật Citrus Combination khi cần thiết. Nhưng với mỗi robot bị phá hủy, có vẻ như thêm 2 robot khác xuất hiện. Mai An, cô có thể hack vào hệ thống từ xa không? Minh Khang hỏi qua tai nghe trong khi chém đôi một robot. Đang cố gắng, nhưng tường lửa của họ rất mạnh, cần thêm thời gian. Tiến sĩ Sirius quan sát cuộc chiến với thái độ thư thả, như thể đang xem một chương trình giải trí. Các người chiến đấu rất dũng cảm, nhưng các người có hiểu rằng mình đang chiến đấu chống lại tiến hóa không? Tiến hóa của ông là việc biến con người thành quái vật. Orange phản bác trong khi né một tia laser. Quái vật? Sirius lắc đầu. Các sinh vật tôi tạo ra mạnh mẽ hơn, thông minh hơn và hoàn hảo hơn con người gấp nhiều lần. Chúng không bị giới hạn bởi bệnh tật, tuổi tác hay cảm xúc yếu đuối. Nhưng chúng mất đi nhân tính. Thanh Tùng hét lên trong khi dùng rìu điện tử chặt một robot. Nhân tính? Sirius cười khúc khích. Nhân tính là gì? Lòng tham? Sự đố kỵ? Nỗi sợ hãi? Tôi đang giải phóng họ khỏi những điểm yếu đó. Minh Khang dừng tấn công một giây, nhìn thẳng vào Sirius. Còn tình yêu thương thì sao? Lòng thương cảm? Hy vọng? Những điều đó có phải điểm yếu không? Chúng khiến con người đưa ra những quyết định sai lầm, Sirius trả lời lạnh lùng. Một bác sĩ có thể hy sinh tính mạng mình để cứu một bệnh nhân vô vọng. Một cha mẹ có thể phá sản để chữa bệnh cho con mình dù biết rằng không có hy vọng. Đó không phải là sự ngu ngốc sao? Đó là điều làm cho chúng ta trở thành con người. Minh Khang hét lên. Nếu không có tình yêu thương, chúng ta chỉ là những cỗ máy. Chính xác, Sirius gật đầu. Và cỗ máy hoàn hảo hơn con người nhiều. Chúng không phạm sai lầm vì cảm xúc. Cuộc chiến tiếp tục, nhưng giờ đây nó không chỉ là cuộc chiến về sức mạnh mà còn là cuộc chiến về triết lý sống. Ông có biết tại sao cha tôi rời bỏ dự án không? Minh Khang hỏi khi đánh bại robot cuối cùng. Vì ông ấy yếu đuối, Sirius đáp. Ông ấy không thể chấp nhận sự thật rằng con người cần được cải thiện. Không, Minh Khang lắc đầu. Cha tôi rời bỏ vì ông ấy hiểu ra rằng không hoàn hảo mới là điều làm cho cuộc sống đáng sống. Minh Khang nhớ lại những lời cha từng nói. Con à, một bác sĩ giỏi không phải là người không bao giờ mất bệnh nhân. Một bác sĩ giỏi là người dù biết có thể thất bại, vẫn cố gắng hết mình vì mình yêu thương bệnh nhân. Sự không hoàn hảo của con người, nỗi sợ hãi, sự yếu đuối, những sai lầm, chính những điều đó khiến chúng ta cần đến nhau, khiến chúng ta học cách yêu thương và tha thứ. Sirius lạnh lùng nhìn anh. Triết lý đẹp đẽ, nhưng nó sẽ không cứu được thành phố này. Ông ta bấm nút cuối cùng trên máy tính.
Tôi đã kích hoạt giai đoạn cuối cùng. Tất cả monster trong thành phố sẽ hợp nhất thành một siêu sinh vật duy nhất. Khi đó, không một sức mạnh nào có thể ngăn cản được sự tiến hóa nữa. Trên các màn hình, hình ảnh từ khắp thành phố cho thấy một cảnh tượng kinh hoàng. Tất cả Fruit Monster đang di chuyển về một điểm trung tâm và bắt đầu hợp nhất với nhau. Ông đã làm gì? Thanh Tùng kinh hoàng. Tôi đang tạo ra thần của thế giới mới. Cyrus mỉm cười điên cuồng. Một sinh vật có sức mạnh của 50.000 monster. Khi nó hoàn thành tiến hóa, toàn bộ trái đất sẽ được cải thiện. Chương 12. Đạo đức của người chữa bệnh. Trong khi siêu sinh vật đang hình thành ở trung tâm thành phố, tiến sĩ Cyrus quay lại nhìn High Rider với ánh mắt thách thức. Giờ đây các người phải đối mặt với một lựa chọn, ông ta nói. Muốn ngăn chặn siêu sinh vật đó, các người cần sức mạnh lớn hơn nhiều. Và tôi có thể cung cấp cho các người. Cyrus chỉ vào 2 chiếc driver đặc biệt được trưng bày trong một hộp thủy tinh. Ultimate Driver. Chúng có thể tăng sức mạnh của các người lên 1.000 lần. Cái bẫy gì đây? Thanh Tùng cảnh giác. Không phải bẫy. Cyrus mỉm cười. Chỉ là một cái giá. Những driver này hoạt động bằng cách hút năng lượng sống từ người sử dụng. Sau khi sử dụng, các người sẽ trở thành những sinh vật không còn cảm xúc, giống như những monster mà các người đã chiến đấu. Minh Khang cảm thấy tim mình như bị siết chặt. Ông muốn chúng tôi hy sinh nhân tính để có sức mạnh cứu thành phố. Đúng vậy, Cyrus gật đầu. Đó là cách duy nhất để đánh bại siêu sinh vật. Các người có sẵn sàng trở thành quái vật để cứu những con người mà các người yêu thương không? Đây chính là cái bẫy tinh vi nhất. Cyrus biết rằng High Rider có trái tim nhân hậu, luôn muốn cứu người khác. Ông ta đang buộc họ phải chọn giữa việc giữ lại nhân tính và việc cứu thành phố. Nếu chúng tôi không sử dụng những driver đó thì sao? Minh Khang hỏi. Thì các người sẽ không thể đánh bại siêu sinh vật. Nó sẽ tiêu diệt tất cả mọi người trong thành phố, sau đó lan ra toàn thế giới. Tất cả con người sẽ chết, trừ những người đã được cải thiện thành monster. Thanh Tùng nắm chặt tay. Đây là một lựa chọn bất công. Cuộc sống luôn bất công, Cyrus nói. Nhưng đây là lựa chọn của một người hùng thật sự. Các người có sẵn sàng hy sinh bản thân để cứu những người khác không? Minh Khang nhớ lại lời thề của một bác sĩ. Trước tiên, đừng làm hại. Nhưng bây giờ, để không làm hại người khác, anh có thể phải làm hại chính mình. Có cách nào khác không? Anh hỏi mà anh quả tai nghe. Tôi đang tìm, nhưng có vẻ như không có. Siêu sinh vật quá mạnh. Với sức mạnh hiện tại của các anh, không thể thắng được. Trên màn hình, siêu sinh vật đã hình thành gần hoàn chỉnh. Nó cao gần 200 mét, là sự kết hợp của mọi loại trái cây với sức mạnh kinh hoàng. Hãy quyết định nhanh, Cyrus thúc giục. Còn 10 phút nữa, siêu sinh vật sẽ hoàn thành tiến hóa và trở nên bất khả chiến bại. Minh Khang và Thanh Tùng nhìn nhau. Cả hai đều hiểu rằng đây có thể là lần cuối họ còn là con người. Nếu em trai tôi còn sống, cậu ấy sẽ làm gì? Thanh Tùng tự hỏi. Cậu ấy sẽ cứu mọi người, dù phải trả giá bằng chính mình, Minh Khang trả lời. Giống như cha tôi đã làm khi ông ấy phá hủy nghiên cứu của mình để ngăn chặn Cyrus. Vậy quyết định của chúng ta là gì? Minh Khang nhìn về phía hộp thủy tinh chứa Ultimate Drivers. Trong lòng anh, cuộc chiến giữa bác sĩ và người hùng đang diễn ra. Bác sĩ muốn tìm cách cứu tất cả mọi người, kể cả bản thân. Nhưng người hùng biết rằng đôi khi phải có sự hy sinh. Chúng ta sẽ sử dụng chúng, anh quyết định. Nhưng không phải vì ông, mà vì những người vô tội. Chương 13. Động cơ thực sự. Nhưng trước khi Minh Khang và Thanh Tùng kịp lấy Ultimate Drivers, Thanh Tùng đột nhiên dừng lại. Đợi đã, anh nói, giọng run rẩy. Tôi phải nói sự thật với anh. Minh Khang quay lại nhìn anh. Sự thật gì? Thanh Tùng tháo mũ bảo hiểm Lemon ra để lộ khuôn mặt đầy nước mắt. Tôi đã nói dối về em trai mình. Anh nói dối gì? Em trai tôi không phải chết vì thử nghiệm Rider thất bại. Thanh Tùng khóc. Em ấy chết vì tôi. Câu chuyện thật sự được kể ra. Nguyễn Thanh Tùng và em trai Nguyễn Thanh Minh từng là những game developer tài năng. Khi Eden Technologies liên hệ để họ phát triển ứng dụng Fruit Paradise, họ không biết rằng nó sẽ được sử dụng để phát tán virus. Khi tôi phát hiện ra sự thật, tôi muốn ngừng dự án. Nhưng Cyrus đe dọa sẽ giết cả gia đình tôi nếu tôi dừng lại. Vậy anh đã làm gì? Tôi tiếp tục làm. Tôi nghĩ rằng có thể tìm cách phá hủy từ bên trong. Nhưng em trai tôi phát hiện ra em ấy không thể chấp nhận việc tôi giúp giết hại vô số người vô tội.
Thanh Minh đã cố gắng phá hủy server chính của Fruit Paradise, nhưng bị phát hiện. Trong cuộc đối đầu với bọn bảo vệ của Sirius, cậu đã thiệt mạng. Em tôi chết vì cố gắng ngăn chặn điều mà tôi đã giúp tạo ra. Thanh Tùng khóc. Tôi mới là kẻ có tội thật sự. Minh Khang hiểu ra đó là lý do tại sao anh muốn tiêu diệt sức mạnh Rider. Anh đổ lỗi cho bản thân. Tôi nghĩ rằng nếu tiêu diệt được tất cả Rider, tôi có thể chuộc lỗi với em trai. Nhưng tôi sai rồi. Tiêu diệt anh sẽ không đưa em tôi trở lại. Tiến sĩ Sirius cười lớn. Thật cảm động. Nhưng cảm xúc sẽ không cứu được thành phố. Các người vẫn phải sử dụng Ultimate Drivers. Không, Thanh Tùng lắc đầu. Có một cách khác. Anh ta quay lại nhìn Minh Khang. Driver Lehman của tôi đã bị hư hỏng trong trận chiến với King Fruit Monster. Nó không thể chịu được sức mạnh của Ultimate Driver. Anh định làm gì? Tôi sẽ sử dụng Ultimate Driver một mình. Sức mạnh của nó sẽ phá hủy Driver Lehman và giết chết tôi, nhưng sẽ tạo ra một vụ nổ đủ mạnh để làm tổn thương siêu sinh vật. Lúc đó, anh có thể dùng Driver Orange để kết liễu nó. Không được. Minh Khang hét lên. Chúng ta sẽ cùng chiến đấu. Anh cần phải sống để bảo vệ thành phố, còn tôi... Thanh Tùng mỉm cười buồn. Tôi cần chuộc lỗi với em trai mình. Trước khi Minh Khang kịp ngăn cản, Thanh Tùng đã chộp lấy một Ultimate Driver và gắn vào eo. Ultimate Lehman. Driver kêu to, nhưng giọng nó nghe có vẻ bị méo mó. Cơ thể Thanh Tùng phát sáng rực rỡ, nhưng ánh sáng đó có vẻ đau đớn hơn là mạnh mẽ. Driver Lehman cũ đang bị quá tải. Thanh Minh, anh sẽ làm đúng điều em muốn. Anh thì thầm tên em trai. Lehman. Minh Khang hét lên, nhưng đã quá muộn. Thanh Tùng phóng như một tên lửa hướng về phía siêu sinh vật ở trung tâm thành phố. Chương 14. Vòng xoáy cam chanh. Vụ nổ từ việc Thanh Tùng sử dụng Ultimate Driver làm rung chuyển toàn bộ New Eden City. Ánh sáng vàng chanh rực rỡ bao trùm bầu trời, và siêu sinh vật khổng lồ lần đầu tiên phát ra tiếng gầm đau đớn. Minh Khang vẫn đang trong Master Control Center, nhìn thấy cảnh này trên màn hình với trái tim đau như xé. Thanh Tùng đã hy sinh mình để tạo cơ hội cho anh. Không. Sirius hét lên khi thấy siêu sinh vật bị thương. Tôi đã tính toán mọi thứ. Nó không thể bị tổn thương. Anh ấy đã chứng minh rằng ông sai, Minh Khang nói, nước mắt chảy dài trên mặt. Sức mạnh của tình yêu thương và lòng hy sinh có thể làm được những điều mà ông cho là không thể. Minh Khang cầm lấy Ultimate Driver còn lại. Anh biết rằng sử dụng nó có nghĩa là anh sẽ mất đi nhân tính, nhưng giờ đây anh có động lực mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Mai Anh, cô có thể giúp tôi một việc cuối cùng không? Anh định làm gì? Mai Anh hỏi qua tai nghe, lo lắng. Khi tôi sử dụng Ultimate Driver, tôi sẽ mất đi cảm xúc con người. Lúc đó, cô phải nhắc nhở tôi về những gì tôi đang chiến đấu để bảo vệ. Hiểu rồi. Minh Khang gắn Ultimate Driver vào Driver Orange gốc. Ánh sáng cam rực rỡ bao trùm cơ thể anh, nhưng cùng với sức mạnh khổng lồ, anh cảm thấy những cảm xúc con người đang từ từ biến mất. Ultimate Orange, Driver kêu lên. Kamen Rider Orange giờ đây trở thành một chiến binh cam khổng lồ với sức mạnh gần như vô hạn. Nhưng đôi mắt anh không còn ấm áp của con người, mà lạnh lùng như cỗ máy. Anh phóng lên trời, bay về phía siêu sinh vật. Cuộc chiến cuối cùng bắt đầu. Siêu sinh vật dù đã bị thương nặng, vẫn còn sức mạnh kinh hoàng. Nó có thể điều khiển mọi loại năng lượng trái cây, từ axit chanh đến lớp giáp cứng của dừa, từ độc tố của các loại berry đến sức nóng của ớt. Ultimate Orange và siêu sinh vật đối đầu nhau giữa bầu trời New Eden City. Mỗi đòn tấn công tạo ra những vụ nổ như sấm sét, làm rung chuyển cả thành phố. Nhưng khi cuộc chiến tiến triển, Minh Khang cảm thấy mình đang mất dần ký ức và cảm xúc. Anh bắt đầu quên tại sao mình phải chiến đấu. Orange, Mai Anh hét qua tai nghe. Nhớ lại những bệnh nhân anh đã cứu. Nhớ lại lý do anh trở thành bác sĩ. Những hình ảnh lóe lên trong đầu anh là khuôn mặt của những bệnh nhân khi được chữa khỏi, nụ cười của trẻ em trong bệnh viện, ánh mắt biết ơn của những gia đình. Nhớ lại cha anh. Ông ấy đã hy sinh mọi thứ để ngăn chặn Sirius. Hình ảnh người cha hiện lên, một người đàn ông hiền lành luôn dạy anh rằng nghề y là nghề cứu người, không phải để làm hại ai. Và nhớ lại Thanh Tùng, anh ấy đã hy sinh để bảo vệ những gì anh yêu thương. Ánh mắt ấm áp từ từ trở lại với Ultimate Orange. Dù sức mạnh khổng lồ đang ăn mòn nhân tính, tình yêu thương vẫn mạnh hơn. Tôi chiến đấu không phải để tiêu diệt, anh nói. Thanh kiếm cam khổng lồ trong tay phát sáng. Tôi chiến đấu để chữa lành. Ultimate Orange Healing Nova. Anh hét lên và chém một đòn cuối cùng.
Đòn tấn công không nhằm để phá hủy siêu sinh vật, mà để tách rời 50.000 con monster đã hợp nhất và biến chúng trở lại thành con người. Ánh sáng cam bao trùm toàn bộ New Eden City. Và từ cơ thể khổng lồ của siêu sinh vật, hàng ngàn người bình thường rơi xuống, được các tia sáng cam đỡ lấy một cách nhẹ nhàng. Chương 15 kết thúc. Khi ánh sáng cuối cùng tắt đi, Minh Khang rơi xuống đất với Driver Orange đã vỡ tan. Ultimate Driver cũng biến mất và cơ thể anh trở lại bình thường, nhưng vô cùng kiệt sức. Mai Anh chạy đến, nâng đỡ anh dậy. Anh vẫn ổn chứ? Anh vẫn là con người chứ? Minh Khang mỉm cười yếu ớt, nước mắt vẫn còn trên mặt. Tôi vẫn ở đây, tôi vẫn nhớ tất cả. Xung quanh họ, New Eden City đang dần trở lại bình thường. Những người từng bị biến thành Fruit Monster giờ đây đã trở về dạng con người, dù họ không nhớ gì về việc mình đã trải qua. Tiến sĩ Sirius trong Master Control Center bị phá hủy, nằm dưới đống đổ nát. Ông ta vẫn còn sống nhưng đã bị thương nặng. Không thể nào, Sirius thì thầm. Kế hoạch hoàn hảo của tôi. Không có kế hoạch nào hoàn hảo, Minh Khang nói khi anh và Mai Anh đến gần, vì con người không hoàn hảo, và đó chính là điều làm cho chúng ta đáng quý. Các người đã phá hủy tương lai của nhân loại. Không, Minh Khang lắc đầu. Chúng tôi đã cứu nó. Tương lai không nằm ở việc loại bỏ nhược điểm của con người, mà ở việc học cách sống với chúng và vượt qua chúng cùng nhau. Cảnh sát và quân đội đã đến nên bắt giữ Sirius và đảm bảo an toàn cho khu vực. 1 tháng sau, New Eden City đã hoàn toàn phục hồi. Bệnh viện nơi Minh Khang làm việc lại tấp nập bệnh nhân, nhưng lần này là những ca bệnh thông thường, không phải do virus biến đổi. Minh Khang đang trong ca phẫu thuật khi y tá Lan chạy vào. Bác sĩ, có người muốn gặp anh. Ai vậy? Họ tự xưng là gia đình của Kamen Rider Lehman. Tim Minh Khang đập mạnh. Anh kết thúc ca mổ và ra gặp họ. Đó là cha mẹ của Thanh Tùng. Hai người đã mất đi cả 2 con trai trong thảm kịch này. Chúng tôi biết anh là Kamen Rider Orange, mẹ của Thanh Tùng nói, nước mắt trên mi. Con chúng tôi đã kể hết sự thật trước khi hy sinh. Chúng tôi đến để cảm ơn anh, cha của Thanh Tùng nói. Con chúng tôi cuối cùng cũng tìm được cách chuộc lỗi và trở thành người hùng thật sự. Minh Khang không kìm được nước mắt. Thanh Tùng là người bạn dũng cảm nhất mà tôi từng biết. Anh ấy đã cứu cả thành phố. Chúng tôi muốn thành lập một quỹ từ thiện mang tên 2 con trai, mẹ Thanh Tùng nói, để giúp đỡ những gia đình bị ảnh hưởng bởi thảm họa này. Anh có thể giúp chúng tôi được không? Tất nhiên, Minh Khang gật đầu. Đó chính là điều mà Thanh Tùng và Thanh Minh muốn. Tối đó, Minh Khang và Mai Anh ngồi trên sân thượng bệnh viện, nhìn ra New Eden City rực rỡ ánh đèn. Anh có hối hận không? Mai Anh hỏi. Việc mất đi sức mạnh Kamen Rider. Minh Khang nhìn đôi tay mình, đôi tay của một bác sĩ bình thường, không có sức mạnh siêu nhiên, nhưng vẫn có thể cứu sống người khác. Không, anh mỉm cười. Kamen Rider Orange đã hoàn thành nhiệm vụ của mình. Giờ đây Trần Minh Khang sẽ tiếp tục sứ mệnh theo cách riêng của mình. Làm bác sĩ, chữa lành những vết thương, mang hy vọng cho bệnh nhân và bảo vệ những điều tốt đẹp của con người. Mai Anh cũng mỉm cười. Vậy tôi sẽ tiếp tục là hacker, nhưng lần này để bảo vệ thành phố khỏi những mối đe dọa công nghệ. Họ ngồi yên lặng một lúc, thưởng thức khoảnh khắc bình yên sau cơn bão. Anh có nghĩ rằng sẽ còn có những mối đe dọa khác? Mai Anh hỏi. Chắc chắn sẽ có, Minh Khang trả lời. Luôn có những kẻ muốn lợi dụng sức mạnh để làm hại người khác, nhưng cũng luôn có những người sẵn sàng đứng lên bảo vệ những gì đúng đắn. Và nếu thành phố lại cần đến Kamen Rider? Minh Khang nhìn về phía địa chỉ mà Mai Anh đang chỉ, một tòa nhà nơi đang có ánh sáng lạ phát ra từ tầng hầm. Thì chúng ta sẽ tìm cách, anh nói với nụ cười bí ẩn. Vì đây là New Eden City, nơi mà những điều kỳ diệu luôn có thể xảy ra. Trong phòng thí nghiệm cũ của cha mình, một driver mới đang được hình thành từ những mảnh vỡ của driver Orange cũ. Nhưng lần này, nó không chỉ có sức mạnh của trái cam, mà còn có sức mạnh của tất cả những trái cây khác. Một biểu tượng của sự đoàn kết và đa dạng. Trên driver mới có khắc dòng chữ: sức mạnh thật sự không nằm ở việc hoàn hảo, mà ở việc bảo vệ sự không hoàn hảo tuyệt vời của con người. New Eden City ngủ yên trong đêm, biết rằng nó được bảo vệ không chỉ bởi sức mạnh siêu nhiên, mà còn bởi tình yêu thương, lòng hy sinh và ý chí mạnh mẽ của những con người bình thường làm những điều phi thường. Và ở đâu đó trong thành phố, một ánh sáng cam nhỏ vẫn đang lấp lánh,
chờ đợi ngày được gọi tên một lần nữa. Fluke. Thông điệp của tác phẩm Kỵ sĩ Cam, Cổng Thế Giới không chỉ là một câu chuyện hành động giải trí, mà còn mang trong mình những thông điệp sâu sắc về con người và xã hội. 1. Sự không hoàn hảo là điều làm cho con người đáng quý. Thay vì coi những điểm yếu như nỗi sợ hãi, sự yếu đuối là những thứ cần loại bỏ, chúng ta nên học cách chấp nhận và sống với chúng. Chính những điểm yếu này khiến con người cần đến nhau và học cách yêu thương. 2. Sức mạnh thật sự đến từ lòng yêu thương. Kamen Rider Orange mạnh mẽ nhất không phải khi anh có Ultimate Driver, mà khi anh chiến đấu vì tình yêu thương dành cho bệnh nhân và người dân. 3. Hy sinh và chuộc lỗi. Thanh Tùng đại diện cho những người đã mắc sai lầm nhưng tìm cách chuộc lỗi. Sự hy sinh của anh cho thấy rằng không bao giờ là quá muộn để làm điều đúng. 4. Ý đức và trách nhiệm. Minh Khang thể hiện hình ảnh của một bác sĩ lý tưởng, người đặt lợi ích bệnh nhân lên trên tất cả, sẵn sàng hy sinh bản thân để cứu người khác. 5. Nguy hiểm của chủ nghĩa hoàn hảo. Tiến sĩ Sirius đại diện cho những tư tưởng cực đoan cho rằng con người cần được cải thiện hay loại bỏ những điểm yếu. Tác phẩm chỉ ra rằng những tư tưởng này có thể dẫn đến thảm họa. Tác phẩm khuyến khích người đọc trân trọng những điều giản đơn trong cuộc sống, học cách yêu thương và chấp nhận bản thân cũng như người khác với tất cả những ưu nhược điểm. Nói rằng có cảm giác thèm ăn trái cây một cách điên cuồng và cảm xúc trở nên khó kiểm soát. Trong phòng mổ, Minh Khang tập trung hoàn toàn vào ca phẫu thuật. Đôi tay anh vận động một cách chính xác, mỗi đường cắt đều được tính toán kỹ lưỡng. Đối với anh, y học không chỉ là nghề nghiệp mà là sứ mệnh, cứu chữa những sinh mạng, mang lại hy vọng cho những người đang đau khổ. Khi kết thúc ca mổ thành công, Minh Khang cảm thấy một niềm vui quen thuộc. Đây là lý do anh chọn y học, khả năng chữa lành, khả năng thay đổi cuộc đời một người bằng đôi tay và trái tim mình. New Eden City từ từ chìm vào đêm. Những ánh đèn LED trên các tòa nhà tạo ra những đường nét lung linh, trong khi các khu vườn trên cao được chiếu sáng nhẹ nhàng. Đây thực sự là một thành phố của tương lai, nơi mà con người và tự nhiên cùng tồn tại hài hòa. Nhưng trong bóng tối, những điều không ngờ đang âm thầm len lỏi.